Là, il y a une division. C'est pas important. Cái vị trí chuyển tiếp thì là từ A2 A3 thì nó bắt đầu nó chia các cái nhánh thận ra, nhưng mà cái này thì nó không phải quá quan trọng. Il faut connaître ça si dans votre hôpital vous traitez des patients par thrombolyse ou thrombectomie. Il faut connaître ça. Nên nó rất là quan trọng bởi vì nó liên quan đến vấn đề điều trị những bệnh nhân mà bị huyết khối mạch não. Tức là cái này ông nói là mình sẽ điều trị tiêu sợi huyết hay là mình sẽ lấy huyết khối dựa vào cái vị trí bị khu của cái nhồi máu. Là, pour les occlusions proximales, carotide et M1, la thrombectomie marche mieux que la thrombolyse. Nếu mà tổn thương cái đoạn M1 thì là mình lấy huyết khối sẽ là tốt hơn so với mình điều trị cái tiêu sợi huyết. Donc, quand c'est plus loin, M2, M3, M4, la thrombolyse marche mieux que la thrombectomie. Đấy, thế thì các cái nhồi máu từ N2, N3, N4 thì là mình ưu tiên cho cái tiêu sợi huyết. Il faut aussi connaître les segments des artères vertébrales. Bây giờ chúng ta sẽ nói về các cái chia đoạn, cái phân chia của động mạch đốt sống. Le segment V1, c'est le premier centimètre de l'artère vertébrale. C'est le début de l'artère vertébrale. Le segment V1, c'est juste 1 centimètre. Cái đoạn M, tức là cái động mạch đốt sống thì chia thành V1, V2, V3, V4. Thì V1 là cái đoạn xuất phát 1 cm sau khi tách ra. Le segment V2, c'est toute la partie verticale de l'artère vertébrale. Còn cái đoạn V2 là cái đoạn mà nó chạy thẳng và nằm ở trong các cái lỗ của răng, lỗ bên của đốt sống ấy, thì là cái đoạn V2. Voilà, tout ça c'est V2. Après on a V3, c'est la partie qui tourne. Ça c'est V3, la partie qui tourne c'est V3. Cái đoạn V3 thì bắt đầu là đến cái đoạn mà khi nó chạy thẳng lên nó bắt đầu nó gập góc thì là cái đoạn V3. Après l'artère vertébrale elle rentre dans la tête et c'est le segment V4. Ça c'est le segment V4. Và khi mà nó từ cái đoạn nó gập góc cho đến đi vào nội sọ hẳn thì là chuyển sang đoạn V4. Ok. Après c'est le tronc basilaire. Entre les deux cérébrales antérieures, il y a l'artère communicante antérieure. Giữa hai cái động mạch não trước thì có động mạch thông trước. Donc il y a une artère communicante antérieure et il y a deux artères communicantes postérieures, une de chaque côté. Có một động mạch thông trước nhưng mà đằng sau thì chúng ta sẽ thấy là có hai động mạch thông sau. L'artère communicante postérieure, c'est entre la carotide et l'artère cérébrale postérieure. Và cái động mạch thông sau thì nó lại nối giữa động mạch cảnh trong và động mạch não sau. Donc ces communicantes, elles sont utiles si on bouche une artère. Par exemple, si on bouche une carotide, le sang il pourra passer par la communicante antérieure vers l'autre côté. Cái vòng nối này thì rất đặc biệt cho cơ thể và nó rất là hữu ích trong trường hợp là nếu mà mình tắc một mạch cảnh bên đối diện, một bên thì cái bên máu từ bên động mạch cảnh bên còn lại nó sẽ qua cái vòng nối này và nó sang động mạch cảnh bên kia và nó vẫn cấp máu được cho bản tổ não ở cái bên bị tắc động mạch cảnh. C'est pour ça qu'on peut avoir une carotide bouchée et ne pas faire d'accident ischémique. Si on a une bonne communicante, le sang il passe comme ça par la communicante antérieure, on ne fera pas forcément d'AVC. Đấy là cái lý do vì sao mà nếu mà tắc ở cái động mạch cảnh và đoạn thấp thì nó lại không gây ra nhồi máu não. Le territoire artériel, juste quelques mots. Thì đây là cái nhắc lại về cái chia vùng giải phẫu của cái cấp máu các bạn. Ça c'est une coupe axiale comme ça. Đầu tiên chúng ta sẽ nghiên cứu về cái lớp cắt axial trước. Ça c'est une coupe coronale comme ça. Bên dưới là cái lớp cắt corona. Ce qui est gris ici, c'est le territoire sylvien, le cérébral moyen. Cái đoạn mà màu ghi thì là vùng cấp máu của động mạch não giữa. C'est ce qu'on voit en jaune ici. Và tương ứng với cái vùng màu vàng. Dans le territoire sylvien, il y a deux parties. Trong này thì bao gồm có hai phần. Il y a le territoire sylvien superficiel, c'est tout ça, le cortex, c'est la substance blanche ici. Le territoire sylvien superficiel. Phần thứ nhất là tức là cái phần vỏ não mà của cái vùng màu ghi là phần vùng vỏ não. Le territoire sylvien profond, c'est ça. Là, il y a des noyaux de substances grises, noyaux gris, la capsule interne. Ça, c'est le territoire sylvien profond.
Và phần thứ hai tức là phần vỏ não và cái phần nhân sáo trung ương. Nhân sáo trung ương thì mình nhìn thấy kia đây là cái đầu đến đuôi và cái nhân bèo. Voilà, donc, quand on bouche une artère sylvienne, on peut avoir un accès ischémique juste sylvien superficiel si c'est un peu distal, ou sylvien superficiel et profond si c'est très au début de l'artère cérébrale moyenne. Oh, c'est pas important, c'est pas important. Donc, territoire sylvien, deux parties, sylvien superficiel, sylvien profond. Là, c'est le territoire cérébral antérieur, c'est ce qui est en bleu ici. Cái vùng não trước, đây là cái vùng màu nâu đậm ở trước và cái cái vùng màu xanh đậm ở bên hình bên kia. C'est presque toute la face interne de l'hémisphère cérébral. Và tất cả cái hầu như là toàn bộ cái mặt trong của bán cầu. Par exemple, la zone motrice de la jambe, elle est vascularisée par l'artère cérébrale antérieure. C'est par ici. Đấy, thì ông ví dụ như là cái máu mặt trong này thì mà khi mà tắc mạch não trước thì là sẽ có ảnh hưởng đến cái vận động của chi dưới. Vì mình vừa nhìn giải phẫu của nãy chi dưới là nó gấp vào trong. Et ce qui est en vert là ici, c'est le territoire cérébral postérieur, l'artère cérébrale postérieure. Cái vùng màu xanh lam đằng sau là cái vùng của động mạch não sau. C'est surtout le lobe occipital et un peu le lobe temporal. Đấy, cái nó thì nó có cái thùy trầm ở cái mặt dưới của cái thùy thái dương. Alors ça c'est un patient qui est en train de faire un accident ischémique sylvien droit. Đây là bệnh nhân có cái tai biến mạch não ở bên mặt cầu não phải. Le scanner sans injection était normal. Và trên phim CT thì là trả lời bình thường. On a fait une séquence de perfusion et on voit qu'il y a des problèmes, un trouble de perfusion au niveau des capillaires dans tout le territoire sylvien. Và khi mà chụp cổng từ chụp CT bình thường ấy, thì trả lời là bình thường. Sau đó thì mình sẽ đây là cái hình ảnh mà là chụp là CT tưới máu, CT perfusion thì mình phát hiện ra cái vùng màu đỏ, cái vùng thiếu máu. Il y a même un petit trouble de perfusion dans le territoire cérébral postérieur. Un trouble de perfusion dans le territoire sylvien et dans le territoire cérébral postérieur. Có một cái vùng ở thùy thái dương và một cái vùng sau, vùng màu xanh là sau lan ở thùy trầm. Parfois, l'artère cérébrale postérieure elle est vascularisée par la carotide interne et la communicante postérieure. Ce patient, il a dû boucher sa carotide, il a bouché la carotide droite. Le patient a bouché la carotide droite. Cái này thì nó là cái vùng ngôn ngữ nhưng mà ở bên phải. Il a bouché la carotide droite, donc ça circule pas bien dans le territoire sylvien, ça c'est normal. Parce que le territoire sylvien il est vascularisé par la carotide. D'accord? Tức là cái trường hợp này nó tổn thương nhồi máu ở cái vùng cấp máu ở động mạch não giữa rồi, nhưng mà nó có cả cái phần vùng chẩm nữa. Nghi ngờ cái tổn thương này sẽ là nó từ cái động mạch cảnh khi nó không phải từ mỗi cái não giữa. Alors, il a bouché la carotide, donc on pourrait penser qu'il devrait aussi avoir un trouble de perfusion dans le territoire cérébral antérieur, mais il n'y a pas de problème dans le territoire cérébral antérieur. Thì nhưng mà có cái điều không hợp lý là động mạch não trước thì cấp máu động mạch não trước thì vẫn bình thường. Il n'y a pas de problème parce que la communicante antérieure marche bien. Donc le sang qui vient de la carotide gauche, il passe à droite dans le territoire cérébral antérieur droit, donc il n'y a pas de problème dans le territoire cérébral antérieur droit. Đấy thì tức là đây là tại sao lý giải tại sao cái động mạch não trước nó bình thường, bởi vì nó có cái nhánh thông trước, tức là máu nó từ động mạch cảnh đối diện nó chảy qua và nó cái động mạch não trước ở bên phải không bị tổn thương. Il y a un trouble de perfusion dans le territoire cérébral postérieur parce que chez lui, il y a une variante, c'est pas comme chez les autres. L'artère cérébrale postérieure est alimentée par la carotide droite et la communicante postérieure droite. Au lieu d'être alimentée par le tronc basilaire, c'est vascularisé par la carotide droite et la communicante postérieure droite. Thì cái động mạch não sau nó không giống động mạch não trước, là có cái thông của hai động mạch não trước với nhau. Và động mạch não sau thì nó chỉ có thông với cả động mạch cảnh chung thôi, nên là khi mà tắc thì là sẽ bị não giữa và não sau.
Ça c'est une vue de dessus. Ça c'est une vue de dessus chez quelqu'un de normal. Ça c'est quelqu'un de normal. Cái này là cái phim chụp bình thường. Normalement, l'artère cérébrale postérieure est vascularisée par le tronc basilaire. Là. Normalement, l'artère cérébrale postérieure est vascularisée par le tronc basilaire. Ça, c'est l'aspect habituel, normal. Ça, c'est l'aspect normal. L'artère cérébrale postérieure est vascularisée par le tronc basilaire. Tronc basilaire, artère cérébrale postérieure. Tronc basilaire, artère cérébrale postérieure. C'est l'aspect normal. Ça, c'est quelqu'un de normal, qui n'a pas fait d'AVC. C'est un autre patient. Tức là một hình rất là thức của người bình thường. Như ông ấy vừa chỉ, tức là cái từ động mạch thân nền này nó sẽ tách ra hai cái nhánh do động mạch não sau trên các mặt phẳng như ông vừa chỉ. Chez le patient qu'on vient de voir avec l'AVC, le trouble de perfusion, il manque sûrement cette partie-là. Il manque cette partie-là, et l'artère cérébrale postérieure est vascularisée par la carotide droite. Và ông đoán rằng bệnh nhân vừa rồi thì có vấn đề ở động mạch não sau, nhưng nó không được tách ra từ động mạch thân nền nữa, mà nó không được tách từ nhánh của cái động mạch cạnh trong. Nhưng mà mới chuyện như thế. Donc il n'a pas de chance. Il n'a pas de chance. Il fait un AVC sylvien et cérébral postérieur. Alors que lui, s'il avait bouché sa carotide, il n'aurait pas fait d'AVC cérébral postérieur. Ông nghĩ đấy là một biến thể giải phẫu như vậy. Comprenez ou pas? Oui, non. Essayez d'expliquer. Il y a des variantes souvent. Au niveau des communicantes, c'est variable. On appelle ça le polygone de Willis. Communicante antérieure, carotide, communicante postérieure, artère cérébrale postérieure. Tout ça, c'est le polygone de Willis. Parfois, il manque une partie. Ça dépend des gens. Ông ấy có nói tức là cái biến thể giải phẫu này có thể tùy vào mỗi người, và cái trường hợp biến thể giải phẫu có thể xảy ra mà mình không biết trước được. Còn khi mà có vấn đề về tắc mạch này thì lúc mình nó có biểu hiện gì đó, cái sự kém tiền máu bổ sung vào. Mình giải thích lại cái hình ban đầu. Est-ce que tu peux résumer? Đó. Tức là cái trường hợp lúc nãy của mình ý, là có một cái tổn thương ở cái thủy thái dương bên phải, và kèm theo đấy là một cái tổn thương ở cái thủy chậm bên phải. Thì trong trường hợp mà nếu như mà nó là tắc của động mạch não giữa bên phải thì nó chỉ tổn thương về thủy thái dương thôi. Còn trong trường hợp của mình là nó có tổn thương ở thủy chậm bên phải, thì ta nghi ngờ đây là một cái tổn thương xuất phát từ động mạch cạnh trong. Và trong cái trường hợp này thì bệnh nhân này có một cái biến thể giải phẫu, tức là cái động mạch não sau bên phải thì nó không được tách ra từ cái động mạch thân nền. Thì ở trên lâm sàng người ta hay gặp trong cái trường hợp mà nó thiếu sáng cái đoạn P1 của động mạch não sau bên phải. Thì chính vì vậy mà từ cái đoạn P2 của động mạch não sau bên phải nó được cấp nối máu từ cái động mạch thông sau, nối từ cái carotid, từ cái động mạch cạnh trong bên phải vào cái động mạch não sau bên phải. Chính vì vậy mà trong cái trường hợp là bệnh nhân này ấy, thì là nó có cái tổn thương tắc ở cái động mạch cạnh trong bên phải, thì gây ra cái tổn thương của cái vùng thái dương và vùng chặn sau bên phải. Tuy nhiên là vì sao người ta không có tổn thương ở não trước là bởi vì là cái động mạch não trước ở bên phải nó được nối thông nhờ cái động mạch thông trước từ bên trái, cho nên là cái tắc của động mạch cạnh trong đấy nó không ảnh hưởng đến cái vùng não ở phía trước. Pour les veines, il n'y a pas de territoire artère, pas de territoire précis. C'est pas comme les artères, hein, pour les veines, c'est pas des territoires bien précis comme le territoire sylvien. Đối với động mạch thì cái vùng phân chia cấp máu khá rõ ràng, tuy nhiên là đối với dẫn lưu tĩnh mạch thì nó ranh giới nó không được rõ ràng giống như ở động mạch. Voilà, je vous rappelle l'anatomie des veines. Chúng ta đang xem lại về cái giải phẫu của cái xoang tĩnh mạch. Ça c'est une vue de profil, ça c'est une vue de face. Cái này thì mình cũng nhắc mãi thôi. On a le sinus longitudinal supérieur. Xoang hàm trên này. Il reçoit des veines corticales, hein, qui ramènent le sang du cortex des hémisphères cérébraux.
Và các cái chủ yếu là các cái tĩnh mạch mà vỏ não nông thì nó sẽ đổ về cái xoang ở trên. Ici, on a le sinus droit. Il est au milieu de la tête. On ne voit pas, il est derrière. Ici, Cái xoang thẳng, cũng chỉ màu xoang thẳng. le sinus droit, il reçoit le sang qui vient de la partie profonde des hémisphères cérébraux. Và cái xoang thẳng này thì chúng ta biết là cái tĩnh mạch nông thì nó dẫn lưu về cái xoang ở trên. Còn cái xoang thẳng thì nó nhận máu từ các cái tĩnh mạch não sâu. Tĩnh mạch não sâu và đổ về tĩnh mạch Galen xong rồi chảy vào tĩnh mạch não thẳng, thì chảy về xoang thẳng. Donc autour des ventricules, les noyaux gris, les thalamus, c'est le sang part dans. Tức là các cái nhân xám trung ương và cái vùng hạ đồi các thứ đấy. Bon, après, il y a, ça c'est la veine cérébrale interne, ça c'est la veine basilaire ou veine basale, ça c'est la veine de Galien. Cái tĩnh mạch mà cuối cùng trước khi mà đổ về xoang là tĩnh mạch Galen, đúng không? Trước nó thì có mấy tĩnh mạch lớn gì? Et après, ça part dans le sinus droit. Et après, tout le sang, il va passer à droite et à gauche, dans le sinus latéral droit, sinus latéral gauche. Và sau khi về hồi lưu xoang thì nó sẽ chảy sang bên phải và bên trái hoặc là hai xoang ngang. Donc ça s'appelle le sinus latéral, ça s'appelle le sinus sigmoïde, et après c'est la veine jugulaire interne. Và sau khi cái xoang ngang thì nó sẽ liên tiếp với xoang sigma và cuối cùng là liên tiếp với tĩnh mạch cảnh trong. Vous voyez que les sinus latéraux, ils n'ont pas la même taille. Chúng ta nhìn thấy là hai bên thì nó không, kích thước nó không giống nhau. Ça n'est pas pathologique. Đây không phải là bệnh lý. Souvent, il y a un gros d'un côté et un petit de l'autre. Thì nó có thể là một bên nó lớn, một bên nó nhỏ, thì đó là cái bình thường, cái thể bình thường. Parfois même, il y a des gens qui ont un seul sinus, un très gros d'un côté et pas du tout de l'autre. Và có thậm chí có những người mà chỉ có một bên nó tiểu sản luôn. C'est pas toujours pathologique. Cái này là luôn luôn không phải là bệnh lý. On va voir l'anatomie au scanner maintenant. Chúng ta sẽ chuyển qua về cái rãnh của trên cái lớp vi tính. Donc de bas en haut, Vừa rồi sang cầu. courage, ça va très vite, en 5 minutes c'est fait. Vous savez déjà tout. Donc là, on a le niveau du occipital, foraine magnum. Đây là chúng ta đang quan sát cái lỗ lớn. Lỗ chậm lỗ lớn hơn. Là, vous avez la jonction entre le tronc cérébral et la moelle épinière. Phần thân não. Là, c'est les deux artères vertébrales qui ne se sont pas encore réunies pour le tronc basilaire. Cái chấm hai bên đấy, hai bên mặt trước thân não là hai cái động mạch đốt sống. Autour du tronc cérébral, là, il y a toujours du liquide. S'il n'y a pas de liquide, c'est pas normal. Le liquide est noir au scanner. Hein. Le liquide est noir, le cerveau il est gris, l'os est blanc. Nếu mà ví dụ màu não thì màu ghi, còn các cái dịch xung quanh thì sẽ là màu đen và xương màu trắng. S'il n'y a pas de liquide, c'est pas normal. Nếu như mà mình nhìn thấy ở cái vùng mà lỗ lớn này ấy, mà không có dịch thì đây là bất thường, có thể là xem có phải bị kẹt không, thoát vị không. Ça peut être un engagement cérébral, le cerveau qui descend à cause d'une tumeur ou d'un hématome par exemple. Đúng rồi, có ví dụ có một cái u hoặc là một chất tương gì lớn ở trên đỉnh mà nó đẩy não xuống thì gây tụt kẹt thì là sẽ xóa cái dịch ở cái vùng lỗ lớn này. Ça peut être une malformation de Chiari, c'est la partie inférieure du cervelet qui descend dans l'occipital, c'est une malformation de Chiari. On verra ça demain. Có thể trong cái bệnh lý bất thường Chiari. Ou bien ça peut être une tumeur, ça peut être un méningiome par exemple ventre-occipital qui efface le liquide. Có thể nó là một cái u màng não che lấp. On monte, donc là, on a la partie inférieure du tronc cérébral, c'est le bulbe rachidien ou médula oblongata, c'est pareil. Ông chỉ đấy là cái vùng thân não. Dans le tronc cérébral, il y a 3 étages. En bas, c'est le bulbe, le médula oblongata. Au milieu, c'est le pont ou protubérance. Et en haut, c'est le mésencéphale. Thân não nó gồm 3 phần: trung não, cầu não và hành não. Donc là, c'est le bulbe. Là, c'est les hémisphères cérébelleux. Hai cái bên cạnh là cầu tiểu não. Il y a un peu de liquide autour du tronc cérébral, c'est normal. Có thể nhìn thấy cái đen xung quanh có dịch não thủy như vậy, tức là bình thường. On voit encore les artères vertébrales ici. Hai cái chấm nhỏ là động mạch đốt sống ở hai bên. Ça, c'est le trou, le foramen jugulaire, le passage jugulaire et les nerfs 9, 10, 11. Hai cái sạc tròn ông ấy chỉ đấy, tức là cái
tĩnh trong đi qua. Ça, c'est l'occipital. Rồi sẽ chảy nhỏ từ phía xoang ngang đi vào sigma rồi đi vào đấy. Ça, c'est la mastoïde. Vùng đen ống chỉ đó chính là phía không vào sâu trũng. Ça, c'est le clivus. Vùng đấy là nền của cái xương chậu. Ça, c'est la cloison nasale. Cái vùng dọc đứng đấy là cái vách ngang mũi, Les fosses nasales. hai cái khoang mũi. Les sinus maxillaires. Đây là xoang hàm, xoang hàm và hai bên. Le zygomatique. Cái cung của gò má. Les muscles qui servent à manger. Les masséter, muscles Cái vùng khối cơ, masticateur. khối cơ hàm ở hai bên giúp mà mình ăn uống. On monte encore un peu, on a les hémisphères cérébelleux ici et là. Hai cái ống chỉ tức là mình nhìn thấy hai bên hai là cầu tiền não. Au niveau du cervelet, il y a trois parties. Il y a deux hémisphères cérébelleux sur les côtés et le vermis au milieu et en arrière. Le vermis. Mình thấy là bị bán cầu tiền não ở cả hai bên sẽ gồm 3 phần và ở giữa nó thì chính là thủy nhậu. Ça, c'est les hémisphères cérébelleux. Ça, c'est la partie inférieure du vermis qui est un peu plus blanche. Thì vùng phía dưới đấy tức là nó là thủy nhậu ở phần dưới, màu trắng trắng của ống chỉ. Là, c'est encore le bulbe rachidien. Cái tròn tròn thì nó là tủy sống. Ça, c'est la partie inférieure du quatrième ventricule. On a 4 ventricules dans la tête. Deux ventricules latéraux, le troisième ventricule et le quatrième ventricule. Ça, c'est la partie inférieure du quatrième ventricule. Cái màu đen ở phần giữa này nó chính là cái não thất tư. Le quatrième ventricule, il est percé de 3 trous. Il y a un trou au milieu, c'est le trou de Magendie. Magendie au milieu, et les trous latéraux de Louchka. Magendie, c'est au milieu. Louchka, c'est latéral. Cái não thất tư đấy thì nó có 3 cái lỗ, ở giữa nó là lỗ Magendie, còn ở hai bên là có lỗ Louchka. Donc, le liquide céphalorachidien, il est fabriqué dans les ventricules latéraux. Après, il passe dans le troisième ventricule. Après, il passe dans le quatrième ventricule par l'aqueduc de Sylvius. Et une fois qu'il est dans le quatrième ventricule, il va sortir du quatrième ventricule par le trou de Magendie et les trous de Louchka. Tức là cái dịch não thủy nó được sản xuất từ hai cái đảo chính mạch mạc và não thất bên, rồi đi qua lỗ Moro và não thất ba, rồi tiếp nối đi qua cái phần Sylvius để vào não thất tư. Từ não thất tư đấy thì các dịch não thủy nó sẽ thoát ra bên ngoài rồi 3 cái lỗ đấy là lỗ Magendie và lỗ Louchka hai bên. On monte encore un peu, là on a le quatrième ventricule ici. Ông vẫn đang chỉ là cái màu đen này chính là não thất tư. Là on a le pont protubérant, c'est le deuxième étage du tronc cérébral. Phía trước màu bi này chính là cầu não. En avant, la trompe basilaire. Rồi cái chấm trắng ở giữa chính là động mạch thân nền. Là on a les deux hémisphères cérébelleux. Rồi hai bên cái vùng cầu não đấy là hai là cầu tiền não. Et on a le vernis qui est un peu plus dense, un peu plus blanc. Cái vùng trắng ở giữa hai bên cầu tiền não chính là thủy nhậu. C'est pareil ici. Cái hình này thì cấu giải phẫu cũng giống như vừa rồi. On commence à voir les lobes temporaux. Donc ça, c'est la fosse cérébrale postérieure. Ça, c'est la fosse cérébrale moyenne avec les lobes temporaux. Cái lát cắt này nó cao hơn một chút, tức là mình nhìn thấy ở hai phía trên nó là hồ thái dương, hồ não giữa thì nó sẽ chứa cái thủy thái dương, ở phía sau nó sẽ là chứa là cơ tử não, cầu não, thủy nhậu. On commence à voir les orbites, les globes oculaires. Hai cái ông chỉ tức là vùng hốc mắt rồi chứa nhãn cầu ở hai bên. Ça, c'est le malaire. C'est l'os malaire. Thấy cái xương hàm trên. On monte encore un peu. Quatrième ventricule, protubérance, cervelet. Mình nhìn thấy là ở cái hồ não sau đấy thì là cầu não này, cầu tiền não ở cả hai bên. Le cervelet est rattaché au tronc cérébral par les pédoncules cérébelleux. Pédoncules cérébelleux. Cái cầu não và tiểu não thì nó sẽ nối với nhau bởi vì khối tiểu não. On monte encore un peu. C'est un scanner sans injection ou avec l'injection de produits de contraste? Cái trên phim này là cái phim có phim thuốc. Comment on reconnaît? Làm sao mà chúng ta có thể biết là lần này thì chưa biết. Vasculaire. Voilà, on regarde ce qui prend le contraste, donc les vaisseaux surtout. Donc là on voit le tronc basilaire qui est très blanc.
Là, on voit le sinus sagittal, ce sont l'enchevêtre supérieur qui est très blanc. On voit les sinus latéraux qui sont très blancs, les sinus caverneux qui sont très blancs. Donc c'est un scanner cérébral avec injection. Khi chúng ta nhìn vào phim phân biệt ở phim có trong phim thuốc, ta nhìn vào cái mạch máu thì ông ấy vừa chỉ vào ngoài thân nền rồi thì cái xoang dọc trên, xoang ngang, xoang sigma đều có trắng lên, tức là có thêm thuốc. On vous demande votre avis sur un scanner, la première chose à regarder, c'est si c'est un scanner sans injection ou avec injection. Chúng ta khi mà phân tích cái phim CT thì chúng ta phải biết được đấy là đâu là phim tiêm thuốc và không tiêm thuốc. Vous regardez si les vaisseaux sont blancs ou pas très blancs. Ta dựa vào cái việc là cái mạch nó có trắng hay là đen. Donc ici on a les sinus caverneux qui prennent le contraste. Dans le sinus caverneux, il y a à la fois des veines et la carotide interne. Ông chỉ ở cái chỗ xoang sigma đấy, và bên trong xoang sigma thì xoang hang xin lỗi. Chỉ vào xoang hang và bên trong đấy nó sẽ có cái đoạn uốn của động mạch bên trong. Donc là c'est encore la protubérance, le pont, Đấy là có các cái phần cầu não les lobes temporaux. và hai bên là hai cái thùy thái dương. Ça c'est la fissure orbitaire inférieure. C'est pas le canal optique, c'est la fissure orbitaire inférieure. Và đấy là cái hẻo ở trên. Le canal optique il sera un peu au-dessus. Il sera un peu au-dessus. Ça c'est la fissure orbitaire inférieure. Il y a les nerfs oculomoteurs qui passent. Supérieur, pardon. 3, 4, 6. Cái khẻo mắt trên cho cái động mạch và các cái thần kinh, cái thần kinh vận nhãn đi vào đấy. On a le globe oculaire avec le cristallin qui est hyper dense. Cái thấu kính thì là nó sẽ cái thấu kính của mắt thì là nó sẽ tăng tỉ trọng hơn. On devine le début du nerf optique. Và cái dây thần kinh thị giác ở phía sau của các bạn. Là on a les cellules ethmoïdales. Hai bên ở giữa đấy là cái phần đen, đấy là các cái xoang xà. Le sinus phénoïdal par ici. Ở đằng sau thì sẽ có xoang bướm, sau xoang xà là xoang bướm. Là on est c'est encore la protubérance ici, ça c'est le haut du cervelet, le vermis cérébelleux, le vermis supérieur. Và ở đây thì chúng ta nhìn cái phần cao hơn của phần thân não và cái phần tiểu não thì nó gần kết thúc rồi. Ça c'est la partie haute du quatrième ventricule. Và chúng ta vẫn nhìn thấy ở đây là cái phần đằng sau là cái não thứ tư, chúng ta vẫn nhìn thấy cái não thứ tư. Ça c'est le septe turcique. La septe turcique. Cái phần hố yên. Dedans il y a l'hypophyse, on le voit pas bien. Và cái trong đấy thì là có cái tuyến yên cho trên này chúng ta vẫn quan sát thấy được tốt. Ça c'est l'apophyse clinoïde antérieure. Đấy là cái cánh của xương bướm đấy. La clinoïde postérieure. Và cái phần dốc nền đằng sau. Le dos de la septe turcique. Le dos. Cái lưng yên, gọi là cái lưng yên. Ça c'est le carotide interne. Và hai cái chấm sáng là động mạch bên trong. On monte encore un peu. Và chúng ta cắt lên cao hơn một chút nữa. Là c'est le mésencéphale. Ici, mésencéphale. Đấy là mình gọi là cái hai cái cuống đại não. Hai cái cuống đại não. La face antérieure mésencéphale elle a une forme de V ici. Và cái cuống đại não mình nhận biết là nó có hình chữ V ở trước. Le mésencéphale a un peu une forme de tête de Mickey Mouse. Nó giống như hình con les chuột grosses oreilles. giống hình con chuột Mickey. Donc ça c'est les oreilles de Mickey Mouse. Donc ça c'est le mésencéphale. Cái hai cái cuống đại não này là hai cái tai, và cái trung não thì nó là cái mặt. Ça c'est la bulle de Sylvius qui fait communiquer le quatrième ventricule et le troisième ventricule. Và đấy là chúng ta nhìn đấy là cái cống Sylvius nối giữa cái não thứ 3 và não thứ 4 ấy. Ça c'est la partie la plus haute du vermis cérébelleux. Và cái phần sau, cái phần thủy nhộng của tiểu não, cái phần kết thúc của phần thủy nhộng. Ça c'est le lobe occipital. Cái thủy trầm đằng sau. Tout ça c'est le lobe temporal. Và cái phần ông vừa chỉ đấy là cái thủy thái dương. On voit pas la limite entre le lobe temporal et le lobe occipital. Và chúng ta không có phân ra ranh giới rõ ràng giữa thủy trầm và thủy thái dương trên phim CT.
Toujours difficile de dire sur un scanner si ici c'est temporal ou occipital. Và trên CT rất là khó để mình phân biệt chính xác đâu là thùy trầm, đâu là thái dương. Ça c'est la vallée sylvienne. La vallée sylvienne. Đấy là cái rãnh Sirius. Au fond de la vallée sylvienne, il y a l'insula, c'est du cortex. Và bên trong cái rãnh này thì mình có vẫn nhìn thấy các cái phần vỏ não bên trong cái thùy đạo. Là c'est la fin de l'artère carotide interne. Cái chỗ đấy là phần kết thúc của động mạch cảnh trong. Elle se divise en artère cérébrale antérieure, artère cérébrale antérieure et artère cérébrale moyenne. Và cái động mạch cảnh trong kết thúc ở chỗ đấy nó tách ra động mạch não trước và động mạch não giữa. Ces taches blanches, vous savez ce que c'est ici? Đấy là hai cái não thức bên hai bên này. Est-ce que c'est du sang? Est-ce que c'est normal? Ông thấy rằng ở chỗ mà sừng thái dương, ông chỉ thì nó có tăng tỷ trọng, có phải đấy có phải máu hay không? Là c'est facile parce que c'est bilatéral, donc on sait que c'est normal. Mais quand votre scanner n'est pas fait droit, quand les coupes elles sont un peu de travers, vous voyez qu'un côté, ça peut être difficile. Ça c'est normal, c'est les plexus choroïdes dans les ventricules latéraux. Cái phần tăng tỷ trọng này là cái phần bình thường, nó là hai cái nằm dưới bích mạc. Còn nằm dưới bích mạc ở thân bên. Les plexus choroïdes sont les structures qui fabriquent le liquide céphalorachidien. Nó sản xuất cái dịch não tủy, cái phần nó chủ yếu là phần nó dưới bạc. C'est spontanément un peu dense et puis ça prend le contraste, c'est un scanner avec injection. Vous voyez que les vaisseaux sont un peu blancs, donc c'est un scanner avec injection. Les plexus choroïdes prennent le contraste. Cái phần này thì nó sẽ đối xứng hai bên và nó có cái nguồn thuốc tương tự như các cái mạch của nó. Là on devine la tente du cervelet encore, qui prend un peu le contraste, la tente du cervelet ici. Cái lều tiểu não thì nó cũng có cái sự nguồn thuốc. Sur la coupe d'avant, on l'a payé ici, la tente du cervelet. Mình nhìn từ cái phim chụp trước là nó sẽ dần lên trên, nó sẽ thu hẹp lại, ở dưới thì nó sẽ rộng ra, lên trên dần thì nó thu hẹp lại. On monte encore un peu. Cắt lên cao một chút nữa. Là la troisième ventricule. Mình nhìn thấy não thứ ba. Là c'est la partie haute du mésencéphale. Cái phần đằng sau là cái phần C4, cái C4. Donc les lobes occipitaux, les lobes temporaux. Thùy trầm, thái dương. L'insula. L'insula, c'est ça, c'est le cortex ici. Và cái phần rãnh Sirius và có cái vỏ não của thùy đạo. L'insula, il faut très bien le regarder en cas d'accident ischémique aigu. Và chính cái phần thùy đạo này là cái phần mà dễ quan sát nhất trong cái bệnh lý về nhồi máu não, thì cái tổn thương cái duy băng thùy đạo này là mình quan sát thấy sớm. Les premiers signes d'accident ischémique syrien, c'est une diminution de densité de l'insula. Và cái dấu hiệu sớm của cái nhồi máu não chính là giảm tỷ trọng và xóa duy băng thùy đạo. Donc le troisième ventricule, la scissure interhémisphérique ici et là. Cái sau ở trên, trước và đằng sau mình cắt cái lều liềm đại não, cái liềm đại não trong cái không sau ở trên. Ça c'est la fin de la tente du cervelet, ça c'est la partie postérieure de la fosse du cerveau. Và cái phần kết thúc của cái lều tiểu não thì nó sẽ thành hình chữ V và nó liên tiếp với cả cái liềm đại não. Ça c'est normal, c'est l'apophyse cristagalli, c'est un morceau d'os ici, c'est normal. L'apophyse cristagalli. Chỉ vào cái phần mà nó tăng tỷ trọng nó hơi to đấy thì nó vào là cái giải phẫu bình thường. On a les sinus frontaux. Và cái đằng trước nó có cái xoang trán. On monte encore un peu la troisième ventricule ici. Ta tiếp tục nhìn thấy não thứ ba. Là on devine les noyaux centraux qui sont un peu plus blancs. Vous voyez ici là. Cái nhân sáng trung ương nó hơi tăng tỷ trọng màu trắng hơn ở bên cạnh. Ça c'est le noyau lenticulaire qui est un peu blanc. Cái này là cái nhân bèo. Là, il y a le thalamus de chaque côté du troisième ventricule en arrière, il y a le thalamus qui est un peu moins blanc. Cái vùng thalamus là cái vùng đồi thị, đồi thị ở cạnh bên não thứ ba. Alors là, vous voyez que la substance grise, elle est gris clair, la substance blanche, elle est gris foncé du scanner.
Thế thì primaire et foncé. cái trên cái phim CT thì mình sẽ nhìn thấy là cái chất xám thì nó sẽ tăng tỷ trọng, nó trắng hơn là cái chất trắng thì màu đen hơn. On monte encore, là on commence à voir les ventricules latéraux un peu mieux. Và cắt lên cao nữa thì chúng ta bắt đầu nhìn thấy não thất bên hai bên. C'est la corne frontale du ventricule latéral. Corne frontale. Cái thùy trán của não thất bên, sừng trán của não thất bên. Et c'est le carrefour ventriculaire, Thì cũng là ngã ba não thất. Parfois le ventricule il se continue en arrière, ça s'appelle la corne occipitale, mais là il n'y en a pas. Và cái ngã ba não thất thì sẽ liên tiếp với cả cái sừng chồng. Carrefour ventriculaire. Troisième ventricule, on ne voit pas très bien ici. Troisième ventricule. Cái mạch trong suốt. Ça c'est le septum lucidum, entre les deux ventricules latéraux, le septum lucidum. Cái mạch trong suốt nó sẽ ngăn cách. Cái cách trong suốt là cái giải trắng ở phía trên, còn cái phía dưới mà cái chỗ tháp là chị đầu tiên ấy thì nó là cái chỗ vùng lỗ mô rô để cho cái não thất từ dịch từ não thất 2 là đi xuống vào não thất 3. Ça c'est le corps calleux, c'est le pont de substance blanche entre les hémisphères cérébraux. Corps calleux ici en avant. Cái vùng giảm tỷ trọng trước đây là chính là cái thể trai. Corps calleux en avant et aussi en arrière ici. Nhìn thấy phần tức là cắt ngang qua thì mình sẽ nhìn thấy hai phần trước và sau. En avant c'est le genou du corps calleux, en arrière c'est le splénium du corps calleux. Đợt trước thì mình sẽ lần lượt mình sẽ nhìn cái thể trai mỏ gối thân lồi thì mình nhìn cắt ra đây là cái gối và cái lồi thể trai. On a le sinus blanchette supérieur toujours. Và cho luôn luôn nhìn thấy cái dimension đầu trên. Ça c'est la faute du cerveau. Ici, Xoang thẳng cái liềm đại não. ça c'est le sinus droit. Thì xong là cái chỗ đấy là cái xoang thẳng. Le sinus droit il récupère le sang qui vient de la partie profonde des hémisphères. Và nó dẫn lưu máu cho các cái nhân xám trung ương, cái vùng não ở nhân xám ở sâu. Donc ça c'est le lobe frontal. Đợt trước là thùy trán. Ça je pense que c'est encore le lobe frontal. Si on est au-dessus de la vallée sylvienne, c'est le lobe frontal. Si on est en dessous, c'est le lobe temporal. Khi au-dessus de sous le sinus. Ça c'est la vallée sylvienne. Donc tout ça c'est du lobe frontal. Ça je ne sais pas si c'est frontal ou temporal. Ça c'est temporal. Oui. Ça je ne sais pas. Ça c'est frontal. Và chúng ta trên cái cắt ngang này chúng ta sẽ nhìn dãy sinus. Nếu mà bên trên dãy sinus thì sẽ là thùy đỉnh. Bắt đầu từ dãy sinus mình nhìn thấy dãy sinus trở xuống thì đây là cái thùy Phía trên dãy sinus rất là thùy trán. thùy trán. Phía trên dãy sinus là thùy trán. Phía dưới thì bắt đầu là mình thấy là đấy là tính là thùy thái dương. Là on a les ventricules latéraux. C'est les corps des ventricules latéraux. Và đây là cái hai bên và hai cái thân của não thất bên. Le septum lucidum. Thì vẫn là cái vách trong suốt đấy. Et on devine les plexus choroïdes dans les ventricules. Bắt đầu cái phần của cái đám dưới. Le genou du corps calleux, le splénium du corps calleux. Và đằng trước và sau thì mình cũng nhìn thấy là các cái thành phần của thể trai. Le frontal, le pariétal. Thùy trán là thùy đỉnh. Thùy đỉnh. Là on est au-dessus des ventricules latéraux. Cette région s'appelle le centre semi-ovale. La substance blanche ici, c'est le centre semi-ovale. Cái phần mà chất trắng mà nó ở cái phần nó lớn mà nó tạo thành cái gọi là cái trung tâm bắn của dục. Alors le sillon central, il est ici. Comment on le sait? Il est ici. Và ông chỉ vào cái dãy trung tâm thì ông hỏi là làm sao mình biết được đấy là dãy trung tâm trên hình này. On le sait parce qu'on allait voir au-dessus où il est. On cherche au-dessus, on trouve ici. Et après on redescend. Il est là. Il est là. Và nếu mà ví dụ như mình cắt từ dưới lên và mình nhìn hình này mình sẽ không thể biết đấy là dãy trung tâm mà mình phải đi lên nữa. Đi lên nữa thì mình nhìn dãy trung tâm ở bên trên và mình mới lần ngược xuống. Donc on part toujours du haut. On regarde le sillon central à partir du haut et puis on le suit sur toutes les coupes. On le cherche en haut, on le trouve ici. Après on descend coupe par coupe, on le suit sur le bord là. Ici,
Đấy, giờ Ici. tức là mình sẽ cắt từ trên xuống và mình lần theo nó để mình xác định rãnh trung tâm. On fait comme ça, sinon on ne sait pas. Và mình phải làm nếu không thì mình sẽ bị nhầm lẫn cái rãnh trung tâm này. Là, on est en haut de la tête. Ouais. Le surcentral est par ici, probablement. Rồi mình cắt lên cao rồi thì mình xác định vào rãnh trung tâm này. Vous voyez là c'est plus difficile. Và ở cái bên tay trái này thì là nó hơi khó hơn bên phải. C'est bon. En IRM c'est pareil. D'accord. Và giải phẫu thì ở trên MRI nó cũng tương tự như trên các lớp vi tính thôi. On va arrêter sur l'anatomie avec ça. Des questions sur l'anatomie? Và một câu hỏi gì về phần giải phẫu nào không? Je vous ai pas tout dit.